ông bố chồng lại xách theo đủ thứ đồ, đi tìm Maria. Hôm qua ông còn nói không có tiền mua sữa cho cháu gái, hôm nay lại mang bao nhiêu đồ cho Maria. Vừa gặp Maria, ông liền hỏi vết thương sao rồi. Maria nói đã đỡ nhiều rồi, chỉ là cần bồi bổ thêm. Có đồ ông mang tới, chắc chắn cô sẽ mau khỏe lại. Rồi mời ông bố chồng vào nhà nói chuyện. Vào trong nhà, Maria bảo các con lấy gối tựa cho ông. Phải nói Maria rất biết tính toán. Cô cố gắng lấy lòng ông bố chồng, chỉ để được ông giúp đỡ. Ăn ở đều muốn ông lo cho. Maria còn bảo con gái pha trà cho ông. Ông bố chồng hỏi Maria, mấy hôm nay chồng cũ Maria và vợ lẽ của anh ta có tới quấy rối không? Maria nói, cô đã cắt đứt với chồng cũ Maria rồi. Vợ lẽ của anh ta cũng bị ông đuổi đi. Giờ trong nhà rất yên tĩnh, nhưng cô lại thấy cô đơn. Nếu ông rảnh thì qua trò chuyện với cô. Giờ cô đi lại không tiện, rất muốn có người nói chuyện. Ông bố chồng nghe xong vui ra mặt. Ông nói rảnh là sẽ qua. Giờ cô đang bị thương, đồ đạc trong nhà ông sẽ mang tới hết. Bảo Maria yên tâm dưỡng thương, có chuyện gì khỏi rồi hẵng nói. Ông bố chồng còn nói dạo này nhà ông cũng lắm việc, rất khó xử. Nhưng ông đã đuổi bà mẹ chồng đi rồi, nên giờ ông rất rảnh, có nhiều thời gian sang trò chuyện. Trà đã pha xong, con gái Maria bưng tới cho ông. Ông bố chồng cảm ơn, còn khen con gái cô ngoan ngoãn. Maria nói trời lạnh rồi, cô định đốt lò sưởi, nhưng hoàn cảnh khó khăn, cô không kham nổi chi phí. Ông bố chồng bảo cô yên tâm, tiền bạc để ông lo. Trời lạnh rồi, mọi người cũng nên thay đồ mùa đông. Đợi Maria khỏi hẳn, ông sẽ dẫn họ đi mua sắm đồ mới cho cô và các con. Maria rất xúc động, cô mời ông uống trà, rồi nói rằng chuyện ông từng đề cập cô sẽ suy nghĩ. Dù sao một mình nuôi 3 đứa trẻ rất vất vả, cô cũng muốn có chỗ dựa, không chỉ vì bản thân, mà còn vì các con. Cô không đòi hỏi nhiều, chỉ mong có ăn có ở. Ngoài ra, để sau này không tranh chấp với bà mẹ chồng, cô muốn ông bố chồng sang tên nhà cho mình. Cô lo sau này ông lớn tuổi, con cái ông sẽ đuổi cô đi. Ông bố chồng nói sẽ cân nhắc chuyện nhà, nhưng phải đợi cưới xong đã. Đúng lúc họ đang nói chuyện, bên ngoài có người gõ cửa. Maria bảo con gái ra mở, hóa ra là vợ lẽ của chồng cũ Maria lại tới. Cô ta lao tới trước mặt Maria, vừa tới đã ra tay. Cô ta hỏi Maria đã đuổi chồng cũ Maria đi đâu. Giờ cô ta không tìm thấy anh ta. Ông bố chồng thấy Maria bị bắt nạt, ông vội chạy tới ngăn cản, bảo vợ lẽ dừng tay, hỏi cô ta sao lại quay lại đây. Vợ lẽ nói mình không tìm thấy chồng cũ Maria, rồi hỏi Maria đã đuổi anh ta đi đâu. Maria nói chồng cũ Maria đi đâu, cô cũng không biết, bảo cô ta đừng tới làm phiền nữa. Ông bố chồng đẩy vợ lẽ ra ngoài, cảnh cáo sau này không được bắt nạt Maria nữa. Giờ Maria và chồng cũ Maria đã không còn quan hệ gì. Nếu vợ lẽ còn không chịu đi, ông sẽ ra tay thật. Vợ lẽ nói ông chỉ là chủ nhà, không có quyền xen vào chuyện của họ. Ông bố chồng nói mình đang theo đuổi Maria, không cho phép ai làm hại cô ấy. Vợ lẽ không thèm để ý đến ông, cô ta lao tới tiếp tục quấn lấy Maria. Ông bố chồng túm vợ lẽ kéo ra, rồi đẩy cô ta ngã xuống đất. Maria nhân cơ hội dạy cho vợ lẽ một bài học. Ông bố chồng vì lấy lòng Maria đúng là liều mạng. Ông đẩy vợ lẽ ra ngoài, bảo cô ta mau rời đi, nếu không thì sẽ gọi người tới xử lý. Vợ lẽ mắng ông lo chuyện bao đồng. Cô ta hoàn toàn không nghe lời ông, tiếp tục dây dưa với Maria, còn đẩy Maria ngã xuống. Lúc này ông bố chồng thật sự nổi giận, ông cầm một cây gậy đi tới, lại đẩy vợ lẽ ngã lần nữa. Khí thế này còn dữ hơn ở nhà rất nhiều. Maria vội ngăn ông bố chồng lại, cô nói chỉ cần đuổi cô ta đi là được, không cần dây dưa thêm. Ông bố chồng nói vì nể mặt Maria nên ông mới dừng tay, chứ không thì ông sẽ không bỏ qua. Vợ lẽ nói Maria đang lợi dụng ông, bắt ông lo ăn lo ở. Ông bố chồng nói vợ lẽ nói bậy, Maria tuyệt đối không phải người như vậy, cấm cô ta bôi nhọ Maria. Ông bố chồng quay người cầm lấy cây chổi, vung qua vung lại trước mặt vợ lẽ chạy vòng vòng tránh né, hoàn toàn không đuổi kịp ông. Cô ta vẫn ép Maria nói ra chồng cũ Maria đang ở đâu, nếu không tìm được chồng cũ Maria, cô ta sẽ không rời đi. Ông bố chồng dồn vợ lẽ vào góc, cầm chổi trút giận thay Maria. Ông bố chồng cũng không nghĩ lại, bản thân ông có gì đáng để Maria thích. Maria chẳng qua chỉ lợi dụng ông. Người quay phim mang cam tới cho vợ cả. Ông bố chồng thấy vậy liền nói trời lạnh rồi, cam không nên cho bọn trẻ ăn. Vợ cả nói sẽ nhúng nước nóng cho bọn trẻ, rồi bế con gái nhỏ vào trong nhà. Con gái cả định đi theo ăn cam. Ông bố chồng gọi bé lại, nói ăn nhiều cam dễ bị ho, dù nhúng nước nóng cũng không được, bảo con gái cả sau này ăn ít trái cây lạnh. Rồi vợ cả quay lại, cô mang chậu ra, lấy một ít quả đã hái trước đó ra, chuẩn bị xử lý lại.
như vậy đem bán sẽ được giá hơn. Cô cũng gọi ông bố chồng giúp một tay. Ông bố chồng nói chỉ dựa vào hái quả thì không đủ trang trải cho gia đình. Ông bảo vợ cả đi tìm Abu, nhờ Abu mua sữa cho con gái nhỏ. Vợ cả nói Abu đi làm bên ngoài cũng vất vả, cô không muốn làm anh ấy phân tâm. Hôm nay xử lý xong số quả này, chắc cũng đổi được một lon sữa. Đúng lúc họ đang bận xử lý quả, bà mẹ chồng dẫn Soja quay về. Soja vẫn đang mang thai, rõ ràng là cô ta vẫn chưa sinh. Vợ cả thấy họ về, liền bảo họ rời đi, trong nhà đã không còn chỗ cho họ nữa. Ông bố chồng cũng khá tức giận, ông cũng đuổi bà mẹ chồng đi. Bà mẹ chồng nói người phải đi là vợ cả. Giờ Soja đã quay về, vợ cả phải nhường chỗ cho mụ ta. Soja mới là con dâu của ông. Vợ cả đứng dậy bảo Soja đi đi. Cô nói, lần này mụ về có phải lại gây họa nữa không? Lần trước mụ lấy tiền của người khác, người ta tới nhà đòi nhà, tôi còn chưa tính sổ với mụ đâu. Nhắc tới chuyện này, ông bố chồng liền nổi nóng. Ông nói, Soja dám đem nhà của ông cho người khác. Ông bảo Soja rời đi, sau này không được quay lại nữa. Soja nói với ông bố chồng, cô ta đã trả lại số tiền đã lấy, người lạ sẽ không tới đòi nhà nữa. Vợ cả thấy ông bố chồng mềm lòng, liền tự mình đuổi họ đi. Bà mẹ chồng và Soja đều phản kháng. Họ nói căn nhà này không phải của vợ cả không có quyền đuổi họ. Ông bố chồng không quan tâm mấy chuyện đó. Ông hỏi Soja đứa bé trong bụng thế nào rồi. Soja trả lời, đứa bé khá hơn so với trước, nhưng bác sĩ dặn phải nghỉ ngơi, không thể tiếp tục ở trong kho nữa. Vợ cả nói mụ ta nói bậy, Soja chỉ kiếm cớ để tranh ở nhà lớn. Thấy Soja không chịu đi, vợ cả liền xách hành lý của mụ ta ném ra ngoài. Cô không cho Soja ở lại, nhưng bà mẹ chồng liên tục cản trở. Bà nói nhất định phải để Soja ở lại. Ông bố chồng thấy hai người cãi nhau, lại không ra tay ngăn cản, vì ông cũng muốn giữ Soja lại. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng và Soja, nếu ở lại thì không được gây chuyện. Vợ cả không đồng ý, cô nói thế nào cũng phải đuổi họ đi. Soja nói với cô, ông bố chồng đã đồng ý cho tôi ở lại rồi, tốt nhất cô không nên cản trở, nếu không thì chúng tôi sẽ không nương tay. Soja vừa nói xong, bà mẹ chồng liền lén đánh vợ cả. Bà như vệ sĩ của Soja vậy, chỉ cần Soja lên tiếng, bà mẹ chồng liền gây sự với vợ cả. Bà mẹ chồng đúng là kẻ phá hoại. Soja chỉ đang lợi dụng bà mà thôi. Đến ngày họ thật sự đuổi được vợ cả đi, bà mẹ chồng cũng không có ngày tốt lành. Biết đâu Soja còn bắt bà hầu hạ. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng, Soja đã đi kiểm tra lại chưa? Có phải cháu trai không? Bà mẹ chồng nói chắc chắn là con trai. Vợ cả nói bà đang nói dối. Lần trước còn nói đứa bé có vấn đề, giờ lại nói hoàn toàn bình thường. Cô yêu cầu Soja nói rõ. Soja nói con của mụ rất khỏe mạnh, không thể tốt hơn được nữa. Mụ chỉ chờ ngày sinh con, để vợ cả thấy mụ mang thai con trai. Đến lúc đó, mụ sẽ đường đường chính chính đòi nhà. Vợ cả nói dù mụ sinh con trai, tôi cũng không nhường nhà cho mụ. Khi tôi cưới Abu, ông bố chồng đã đồng ý nhà là của tôi. Bà mẹ chồng nói bà không đồng ý. Vợ cả kéo bà mẹ chồng sang một bên. Bà mẹ chồng nói bà không đồng ý giao nhà cho vợ cả. Ông bố chồng bảo họ đừng cãi nữa, nhà cho ai là ông quyết định. Bà mẹ chồng và Soja lại tiếp tục bắt nạt vợ cả. Ông bố chồng thấy vợ cả bị ngã, liền chạy tới cản bà mẹ chồng. Ông nói các người không thể yên ổn chút sao, hễ gặp nhau là lại động tay. Bà mẹ chồng đòi ông bố chồng giao nhà cho Soja, giao rồi thì họ sẽ không đánh nữa. Vợ cả vẫn kéo hành lý đòi họ rời đi. Ông bố chồng bảo vợ cả đừng làm vậy, đợi Soja sinh xong rồi hãy đuổi. Ông bố chồng lại giở trò với vợ cả, ông chỉ muốn xem Soja sinh có phải con trai không. Người quay phim mang thịt đến cho vợ cả, bảo cô bồi bổ cho các con. Bà mẹ chồng thấy vậy liền không đồng ý. Bà nói thịt phải đưa cho Soja. Soja đang mang thai, rất cần bồi bổ. Bà bắt người quay phim lấy thịt lại. Vợ cả đứng ra banh người quay phim. Cô và bà mẹ chồng lại cãi nhau. Bà mẹ chồng lúc này chẳng nói lý lẽ gì. Trong mắt bà chỉ có Soja, như thể Soja mới là con dâu thật sự. Ông bố chồng bảo họ dừng lại, nhưng chẳng ai nghe lời ông, vẫn tiếp tục giằng co. Ông bố chồng đành nói với bà mẹ chồng, nếu còn gây chuyện nữa, ông sẽ đuổi cả bà và Soja đi, kho cũng không cho ở nữa. Bà mẹ chồng lúc này mới chịu dừng, nhưng Soja lại không chịu. Mụ ta ném đồ về phía người quay phim, nói anh ta chỉ biết mang đồ cho vợ cả, chẳng hề nghĩ cho mình. Mụ còn mỉa mai hỏi, hay là anh thích vợ cả? Nếu vậy thì dắt vợ cả đi luôn đi. Ông bố chồng liền ngăn Soja nói bậy. Ông nói người quay phim chỉ thương vợ cả. Lúc này Soja mới im miệng. Sau một hồi ầm ĩ, sân nhà toàn là rác. Ông bố chồng chỉ huy vợ cả đi dọn. Soja đứng bên cạnh nói kháy. Mụ ta bảo vợ cả đời chỉ biết làm việc nhà, cứ làm việc tới già đi. Ông bố chồng bảo Soja im đi.
Ông nói vợ cả là người siêng năng, chỉ người như vậy mới được người khác quý. Nếu mụ muốn ông thay đổi cách nhìn thì cũng phải làm việc nhà. Ba mẹ chồng thấy vợ cả đang bận, không để ý đến mình, liền lén lấy chăn trong phòng vợ cả, mang ra kho cho Xô ra dùng. Ông bố chồng thấy cũng không nói gì, người quay phim báo cho vợ cả biết. Vợ cả định qua lấy lại, Xô ra không cho. Mụ ta còn hát nước lên người vợ cả, nói đồ trong nhà đều là của mình, vợ cả chỉ tạm dùng thôi, mụ ta muốn lấy lúc nào cũng được. Xô ra sắp sinh rồi, vẫn không quên tranh nhà với vợ cả, mụ ta chẳng để cho mình đường lui. Ông bố chồng thấy họ lại cãi nhau, liền qua can ngăn. Ông bảo vợ cả ra ngoài, tránh làm Xô ra bị thương. Vợ cả siêng năng như vậy, vẫn không làm ông hài lòng. Ông bố chồng nói với Xô ra, muốn lấy chăn thì đi quét sân, quét xong ông sẽ đưa chăn. Không ngờ ông lại nói ra lời đó, thật uổng công vợ cả đối xử tốt với ông. Xô ra vì muốn lấy chăn, lại cầm chổi đi quét sân. Mụ ta còn nói với ông bố chồng, từ nay về sau mụ sẽ làm việc nhà, bảo ông đuổi vợ cả đi, sau này mụ sẽ chăm sóc ông. Xô ra quét dọn xong sân, rồi về kho nghỉ ngơi. Ông bố chồng gọi vợ cả lại, nói bây giờ Xô ra cũng biết làm việc nhà rồi, bảo hai người phải sống hòa thuận, sau này ai thể hiện tốt, ông sẽ ghi nhà đứng tên người đó. Ông bố chồng thật quá gian xảo, ông lại một lần nữa lừa vợ cả, người như vậy không đáng để vợ cả đối tốt. Xô ra nghe được lời đó, liền nói ông làm vậy rất đúng, bảo cứ để ông xem biểu hiện của mình. Một lúc sau Abu trở về, anh lướt qua ông bố chồng rồi chào vợ cả. Vợ cả nói Xô ra đã quay về. Abu quay người đi tìm mụ ta. Ông bố chồng dặn Abu không được bắt nạt Xô ra, mụ ta vẫn đang mang thai. Abu đứng trước Xô ra, hỏi sao mụ lại quay về, ra ngoài lâu như vậy, còn lấy của người ta bao nhiêu tiền, sao còn dám quay lại. Xô ra nói tiền đã trả hết rồi, đây là nhà của mụ ta, tại sao lại không được về. Abu bảo mụ ta đi đi, mụ về chỉ làm gia đình rối thêm. Xô ra chỉ vào, ông bố chồng nói chính ông cho mụ về, còn hứa giao căn nhà lớn cho mụ. Ông bố chồng nói với Abu, ông không hề bảo mụ ta quay lại, cũng không hứa giao nhà lớn cho mụ ta, chỉ lấy nhà lớn làm mồi giữ mụ ta lại, để giúp vợ cả làm việc nhà. Abu nói, trước đó, ông đã hứa giao nhà cho vợ cả, giờ lại lấy nhà đó dụ Xô ra. Rốt cuộc ông nghĩ gì vậy? Ông bố chồng nói ông nghĩ gì, không cần Abu lo, nhà là của ông muốn cho ai là quyền ông. Abu nói, ông đang lợi dụng tất cả mọi người, anh cũng nói Xô ra bị ông lợi dụng như vậy. Ông bố chồng bảo Abu im đi, ông nói ai đối xử tốt với ông sẽ cho người đó nhà lớn. Ông còn nói với Abu, anh có muốn nhà lớn tôi cũng không cho. Nói xong ông tức giận bỏ đi. Ông bố chồng là người thâm hiểm nhất nhà, ông dùng căn nhà để lừa vợ cả và Xô ra, bắt họ tranh nhau chăm sóc mình. Ông bố chồng thật quá gian xảo, ông mới chính là kẻ gây ra mâu thuẫn gia đình. Ông bố chồng chỉ vào Abu nói, bảo anh đừng vừa về đã gây chuyện, không cho anh đuổi Xô ra đi. Abu không để ý tới ông, vẫn tiếp tục đuổi Xô ra. Anh nói sẽ ly hôn với Xô ra. Ba mẹ chồng nói Xô ra sắp sinh rồi, tôi không cho hai người ly hôn, tôi còn muốn bế cháu nội. Ông bố chồng còn trực tiếp ra tay. Ông nói trong nhà ông quyết định không ai được đuổi Xô ra. Xem ra ông cũng nghĩ tới cháu trai. Những lời trước đó coi như không tính, không biết vợ cả có lạnh lòng hay không. Trước đây ông lấy chuyện căn nhà, kéo vợ cả ở lại hầu hạ mình, bây giờ lại quay sang bảo vệ Xô ra. Ông bố chồng thật quá thất thường, ông quá ích kỷ rồi, lúc nào cũng chỉ nghĩ cho mình, muốn tất cả mọi người phải phục vụ ông. Vợ cả muốn thay đổi suy nghĩ của ông, chỉ còn cách đợi Xô ra sinh xong. Có lẽ nếu Xô ra không sinh con trai, vợ cả mới có cơ hội lấy được căn nhà. Xô ra thấy Abu cứ đòi đuổi mình đi, liền bảo anh đừng dây dưa nữa, vì mụ ta thấy không khỏe, bụng lại bắt đầu đau. Ông bố chồng bảo Abu mau vào nhà. Ông nói Xô ra vừa từ bệnh viện về, lẽ nào lại muốn mụ ta vào viện nữa sao? Abu nói với Xô ra, mụ chỉ biết lấy chuyện mang thai ra nói, từ khi mụ mang thai, ai cũng phải nhường mụ, cả nhà đã bị mụ làm cho loạn hết cả lên, nếu không vì mụ đang mang thai, tôi đã ly hôn với mụ từ lâu rồi. Xô ra nói đúng, mụ đang mang thai, có giỏi thì anh đánh tôi đi, tôi không tin anh không thương con mình. Tôi nói cho mọi người biết, NU đứa bé có chuyện gì, tất cả đều do các người gây ra. Rồi mụ ta bảo ông bố chồng, mau đuổi Abu và vợ cả đi, nếu không ông sẽ không bế được cháu. Ông bố chồng vì muốn bế cháu, lại nghe theo sắp xếp của Xô ra. Ông lại bảo Abu rời đi, bảo anh tiếp tục ra ngoài làm việc, chuyện trong nhà không cho anh xen vào. Vợ cả bảo Abu không được đi làm, chưa giải quyết xong chuyện gia đình thì không được rời đi. Abu nói với vợ cả, anh sẽ không đi đâu cả, nếu anh đi rồi, căn nhà sẽ rơi vào tay Xô ra. Đến lúc đó, tất cả đều phải nhìn sắc mặt mụ ta, tôi chịu đủ rồi.
Ông bố chồng nói ông không giao nhà cho Soja, bảo mọi người cứ yên tâm, ông còn trông cậy vào căn nhà để dưỡng già, nhưng lời của ông bố chồng giờ không còn đáng tin nữa. Ông bố chồng vừa cãi là liền ra tay với Abu, ông nói Abu không nên quay về, lại càng không được đuổi Soja. Vợ cả thấy Abu bị đánh liền chạy tới can, bà mẹ chồng lại lén đánh vợ cả. Bà nói Abu ghét Soja như bây giờ, tất cả đều do vợ cả gây ra, người đáng bị đuổi nhất chính là vợ cả. Thấy ông bố chồng cứ đánh Abu, bà mẹ chồng bảo ông dừng tay, bà còn dụ ông cùng dạy dỗ vợ cả, bắt ông đuổi vợ cả đi. Abu nói nếu họ đuổi vợ cả, anh sẽ đi cùng cô ấy, đến lúc đó xem họ sống sao. Abu nói người nên đi nhất là Soja, rồi anh cầm gậy đi tìm Soja. Soja sợ quá chui vào trong nhà, ba mẹ chồng chạy tới bảo Abu dừng tay, nói trong nhà đã loạn đủ rồi, ai cũng có tính toán riêng. Đúng là một màn cung đấu chính hiệu, càng về sau càng kịch tính. Abu dù bị ông bố chồng đánh, vẫn kiên quyết đuổi Soja đi. Ông bố chồng lại tới nói với Abu, bây giờ ta ra lệnh cho con rời khỏi đây. Abu nói đi cũng được, nhưng sẽ mang vợ cả và 2 đứa trẻ theo, từ nay không bao giờ quay lại. Ông bố chồng nói không thể, chỉ Abu được đi một mình, không được mang con đi, cũng không được mang vợ cả theo. Xem ra ý đồ giữ vợ cả lại của ông rất rõ, muốn cô ở nhà tiếp tục chăm sóc ông, vì ông biết trông vào Soja là không thể. Việc giữ Soja lại chỉ vì mụ ta sắp sinh, nếu sinh con trai, cuối cùng vẫn phải dựa vào vợ cả chăm sóc. Tất nhiên đây chỉ là suy đoán của biên tập, nếu sai mong mọi người bỏ qua. Ông bố chồng và Abu cãi càng lúc càng dữ, rồi ông lại tiếp tục dạy dỗ Abu. Ông mắng Abu vô dụng, đến vợ mình cũng không quản nổi, để 2 người ngày nào cũng cãi nhau. Nếu đã không có bản lĩnh, vậy trước kia cưới nhiều làm gì? Bề ngoài ông mắng Abu, thực ra là nói cho vợ cả và Soja nghe, bảo họ đừng tiếp tục làm loạn, đợi Soja sinh xong rồi tính. Sau một hồi ầm ĩ, ông bố chồng mệt không chịu nổi, nói mình phải đi uống thuốc. Trước khi đi còn dặn Abu, dù thế nào cũng không được đuổi Soja. Nói xong ông liền bỏ đi. Con gái út của vợ cả đã 2 ngày không có sữa bột. Hôm nay người quay phim mang tới 1 lon, nhưng bị bà mẹ chồng nhìn thấy. Bà lao tới giật sữa bột, nói để dành cho Soja sinh con uống. Giật không được sữa, bà mẹ chồng bắt người quay phim đưa thêm 1 lon. Bà nói người quay phim không công bằng, sao chỉ mang đồ cho vợ cả, Soja cũng cần bồi bổ, đáng lẽ phải mang cho mụ ta. Vì chuyện này họ còn cãi nhau, may là ông bố chồng kịp thời ngăn bà mẹ chồng, nhưng Soja thì không chịu. Mụ ta nói ngày nào cũng bị quay hình, nên phải được bồi thường. Ông bố chồng nói con gái út của vợ cả đã 2 ngày không uống sữa, cứ để vợ cả cầm về trước, đợi Soja sinh rồi ông sẽ mua cho. Ông bố chồng vốn keo kiệt, xưa nay chưa từng mang đồ cho gia đình, vì vậy lời ông nói Soja không tin. Soja cứ bám giết gây chuyện, nhưng ông bố chồng mặc kệ rồi bỏ đi. Vợ cả đang giặt quần áo cho các con, bà mẹ chồng tới hất quần áo xuống đất. Bà cấm vợ cả dùng nước trong nhà. Bà mẹ chồng quá đáng thật, để đuổi vợ cả đi, bà bày đủ trò gây khó dễ, còn buông lời cay độc, nhìn chẳng khác gì kẻ vô lại. Dù bà mẹ chồng đối xử với vợ cả như vậy, ông bố chồng vẫn không ra tay, ông chỉ đứng bên cạnh nhìn. Bà mẹ chồng liên tục nói lời khó nghe, thấy vợ cả không để ý, bà chán nản bỏ đi. Soja ngồi trong kho, miệng la lối đòi ở nhà lớn. Ở kho bây giờ không tốt cho đứa bé trong bụng, lại còn ảnh hưởng tâm trạng, nếu không cho nhà lớn thì mụ ta không ăn. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng vào khuyên Soja, bảo mụ ta đừng gây nữa, ông muốn yên tĩnh vài ngày cũng không được, nếu thật sự muốn ở nhà lớn, đợi sinh con rồi tính. Biên tập hiểu thế này có đúng không? Nếu sinh con trai, ông bố chồng có thể sẽ nhượng bộ, cho Soja ở nhà lớn. Nếu là con gái, Soja đừng mơ tới nữa, khi đó ông có lẽ không thèm quản, muốn làm loạn thì mặc họ. Abu từ trong nhà bước ra, anh đã thay một bộ đồ sạch, đồ thay ra đưa cho vợ cả, rồi nói với cô, bây giờ anh sẽ đi ly hôn với Soja. Nói xong anh quay lại nhà, lấy những thứ cần mang theo, rồi tới kho tìm Soja. Ông bố chồng nghe Abu nói ly hôn, liền chạy tới bảo mình không đồng ý, nói xong rồi bỏ đi. Ông bố chồng lại giục Abu ra ngoài làm việc, nói anh có 2 vợ phải nuôi, không thể suốt ngày ở nhà. Abu bảo ông giao nhà cho vợ cả, chỉ cần nhà thuộc về vợ cả, anh sẽ ra ngoài làm việc. Ông bố chồng nói không thể, ông còn trông vào căn nhà để dưỡng già, nếu các con cầm được nhà, ông sẽ chẳng còn ngày yên ổn. Bà mẹ chồng cũng tới đòi nhà, nhưng là đòi cho Soja. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đi, đừng tới làm phiền lúc này, ai cũng đòi nhà của ông, nhưng chẳng ai đòi cho chính mình. Bà mẹ chồng tìm Abu, bảo giao nhà cho Soja, dù sao Soja cũng là vợ anh,
Abu nói không được, anh đã chuẩn bị ly hôn với Soja. Nếu nhà rơi vào tay mụ ta, tất cả sẽ bị đuổi đi, cả anh cũng chẳng còn chỗ ở. Nói xong, Abu lại tới tìm Soja bàn chuyện ly hôn. Soja thấy Abu lại đòi ly hôn, liền nói mình không khỏe, choáng váng, bắt Abu đưa đi khám bác sĩ. Abu nói mụ không còn chiêu mới à, lúc nào cũng vậy có ích gì. Anh bảo mụ suy nghĩ lại. Nói xong Abu định đi, thì vợ cả tới. Cô nói sẽ đưa Soja đi khám, xem rốt cuộc có bệnh hay không. Soja la lên vợ cả muốn hại mình, nói cô biết mình mang thai con trai, nên chắc chắn sẽ làm chuyện xấu. Ba mẹ chồng chắn trước vợ cả, nói không cho cô làm hại cháu trai. Bà Mơ cũng muốn bế cháu. Bao lâu nay vợ cả không cho bà toại nguyện, giờ Soja đã giúp bà đạt được. Bà không cho vợ cả phá rối, đuổi vợ cả đi, cấm cô tới gần kho, càng không được lại gần Soja. Ba mẹ chồng vì mê cháu trai mà hóa khùng. Soja còn chưa sinh mà đã thế này rồi, nếu sinh thật là con trai, Soja còn chẳng lật trời sao. Đến lúc đó, ba mẹ chồng có khi còn bưng trà rót nước hầu hạ, xem ra trọng con trai. Không chỉ riêng chỗ này, ở đâu cũng vậy, đều có căn bệnh này. Ba mẹ chồng thấy vợ cả không chịu đi, liền cãi vã với cô. Bà nói phải ép Abu ly hôn vợ cả, như vậy nhà mới yên. Ông bố chồng cũng quay sang nói vợ cả, bảo cô không nên so đo với Soja. Giờ mụ ta sắp sinh rồi, dù có ly hôn, cũng phải đợi sinh xong đã. Ông lại gọi vợ cả vào nhà nhanh, nếu không thì chuyện nhà sẽ không xét cho cô nữa. Ông bố chồng thật độc, ông nắm đúng điểm yếu của vợ cả, dùng căn nhà để trói buộc cô, khiến vợ cả không dám cãi lại. Ông bố chồng và Abu vì Soja gần như sắp trở mặt với nhau. Dù ông bố chồng nói thế nào, Abu cũng không nghe. Anh bảo ông tránh ra, hôm nay nhất định ly hôn với Soja. Xem ra Abu đã quyết tâm rồi. Ngày tháng của vợ cả cũng có hy vọng. Soja không chịu đi, Abu liền kéo mụ dậy. Ba mẹ chồng chạy tới cản lại, bảo Abu đi trước đi. Vợ chồng cãi nhau là bình thường, không cần phải ly hôn. Abu vẫn bắt Soja đứng lên. Soja nói đã muốn ly hôn thì đợi sinh con xong, sinh rồi sẽ nghe theo Abu. Không biết đây có phải kế hoãn binh của Soja, nhưng lúc này cũng chỉ còn cách đó. Nếu cưỡng ép kéo đi, lỡ làm đau đứa trẻ thì không ổn. Bà mẹ chồng thấy Abu chần chừ, liền bảo anh rời đi trước, còn gọi ông bố chồng kéo Abu ra. Abu bị họ đuổi ra ngoài. Bên Abu vừa yên, ông bố chồng lại bắt đầu gây chuyện. Ông thấy Abu và vợ cả ngồi nói chuyện, tưởng họ đang bàn mưu, liền đuổi Abu ra ngoài làm việc. Nói không làm ra tiền thì không cho về nhà. Vợ cả sợ Abu bị đánh, liền ngăn ông bố chồng, nói mình sẽ khuyên Abu để anh sớm ra ngoài làm việc. Lúc này ông mới nguôi giận, càng ngày càng thấy ông bố chồng mới là người kỳ quặc nhất nhà. Vì bản thân thoải mái, ông bày đủ mưu mẹo tính toán. Ông còn nói với Abu, ông mới là chủ nhà, bảo Abu đừng đối đầu với ông, nếu không sẽ nếm mùi đau khổ. Abu nói với ông bố chồng, ông không giao nhà cho vợ cả, sau này nhất định sẽ hối hận, đến lúc ốm đau xem ai chăm ông. Ông bố chồng nói mình còn khỏe, chỉ cần họ không chọc ông giận thì ông không bệnh được. Miệng ông thật cứng, ông đã quên lúc trước bị thương, chính vợ cả ở bên chăm sóc, ông mới dần khỏe lại. Mọi chuyện vừa yên, Soja lại tới gây chuyện. Mụ nói muốn ở nhà lớn, ở kho ảnh hưởng tới việc sinh con. Ông bố chồng bảo đợi sinh rồi nói. Vợ cả cũng không cho mụ vào nhà, nói nếu Soja vào nhà lớn, cô sẽ cùng Abu rời đi. Ông bố chồng nói vợ cả không được đi, ông không cho Soja ở nhà lớn là để cho vợ cả. Ba mẹ chồng lập tức phản đối, hai bên lại lao vào đánh nhau, trong nhà thật sự loạn cả lên. Con gái của Maria chạy đi gọi ông bố chồng, cô bé nói với ông, mẹ mình lại bị người khác bắt nạt. Ông bố chồng cũng đủ bận rồi, việc nhà con rối như tơ vò, giờ lại phải lo chuyện người khác. Ông vẫn không thấy mệt, xem ra ông thật sự thích Maria. Vì Maria, ông sẵn sàng làm mọi chuyện. Tới nhà Maria, ông thấy vợ bé của chồng cũ Maria cũng ở đó, liền hỏi sao cô ta lại tới. Vợ bé nói không tìm được chồng cũ Maria, ở ngoài cũng không sống nổi, nên định mang máy giặt đi đổi tiền. Nghe vậy ông bố chồng rất tức giận, ông đẩy vợ bé ngã xuống, nói đồ đạc ở đây là của ông, muốn lấy đồ đi đổi tiền, đúng là mơ tưởng. Ông bảo Maria mau dọn máy giặt đi, rồi quay lại đuổi vợ bé, bắt cô ta rời đi. Vợ bé không chịu đi, nói mình không có chỗ nào khác. Trước kia chồng cũ Maria từng ở đây, nên muốn ở lại đợi chồng cũ Maria. Ông bố chồng nói không được, nơi này chỉ cho Maria ở. Nghe tới Maria, vợ bé liền nổi nóng, nói mình ra nông nỗi này đều do Maria gây ra, rồi quay sang gây sự với Maria. Ông bố chồng không cho ai bắt nạt cô, Maria lập tức ra tay giúp mình.
lấy danh nghĩa chủ nhà đuổi vợ bé đi. Nếu vợ bé không chịu đi, sẽ gọi công an tới, đưa cô ta đi. Vợ bé nói mình không có nơi nào đi, rời khỏi đây chỉ còn lang thang. Vợ bé bảo ông bố chồng cứ gọi công an tới. Đúng lúc cô ta cũng có chỗ ăn ở. Nghe vợ bé nói vậy, ông bố chồng cũng bắt đầu chùn bước. Ông nói mình làm vậy là vì tốt cho cô ta, nên sẽ không gọi công an nữa. Ông bắt đầu khuyên vợ bé rời đi. Vợ bé nói muốn đi cũng được, nhưng ông bố chồng phải cho cô ta ít tiền trước. Sau này tìm được chồng cũ Maria sẽ trả lại. Ông bố chồng đúng là đồ keo kiệt, muốn lấy tiền từ tay ông là chuyện không thể. Vợ bé quay sang đòi tiền Maria. Maria nói mình đâu có nợ cô ta. Hai người liền cãi nhau. Vợ bé nói chồng cũ Maria là do Maria đuổi đi. Giờ cô ta không tìm được chồng cũ Maria, thì Maria phải có trách nhiệm chăm lo cho cô ta. Vợ bé đúng là mặt dày, đến câu như vậy cũng nói ra được.